Xin chào anh chị, trên tay em đang là một chiếc vòng cẩm thạch có xuất xứ từ Myanmar, đá tự nhiên thiên nhiên, không có xử lý. Bên em bao kiểm định cho mình là tất cả các trung tâm trên toàn quốc thoải mái, không vấn đề gì, đảm bảo là ra chuẩn A, cẩm thạch chuẩn A mới là cẩm thạch không có xử lý nha anh chị. Còn hàng B, hàng C thì là đã có xử lý rồi, đã có tác động của nhân tạo rồi. Đây là một chiếc vòng gần như là liền lạc, không có bất kỳ lỗi lầm về răng rạn sớ nào hết. Đây, chị đã nhìn cái màu ha, không có phần răng rạn sớ nào hết. Liền lạc rất là đẹp luôn. Vòng được mài dạng bản liền, bản đũa, kiểu đũa. Đây, ni của chiếc vòng này là 52 và dày là 9,5 ly. Trọng lượng của chiếc vòng là 210,5 carat. Nếu như anh chị thích chiếc vòng này thì vui lòng inbox cho em nha. Cảm ơn anh chị đã dành thời gian ra xem vật phẩm. Và xin được hẹn anh chị vào vật phẩm khác. Xin chào anh chị.